Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh Bếp Củi TV. Các bạn nhớ nhấn vào nút đăng ký cũng như nhấn vào cái chuông để xem được nhiều video hấp dẫn hơn của Bếp Củi TV nhé. Xin chào các bạn, hôm nay nhà mình vào bếp nấu món bún bò giò heo nhá. Nguyên liệu gồm có bắp bò, sườn bò, giò heo. Sau khi mình mua về mình ngâm nước muối, mình rửa sạch, và bắp bò và sườn bò cũng vậy luôn. Tiếp đến là sả bằm, hành củ tím, tỏi, hành lá, mắm ruốc, ớt trái, sả cây mình đập dẹp, gừng, hành tây, chanh và gốc hành lá, nửa trái thơm, một củ cải, cuối cùng là rau muống, rau chuối, giá, rau thơm nhé. Sau khi nước sôi mình trụng giò heo vô ha. Mình trụng giò heo xong mình trụng thêm bò luôn đi, vừa xương bò nữa nha. Mình trụng chừng mấy phút, mình đảo cho nó nhìn cho cái giò heo này nó tái được rồi. Bây giờ mình tắt bếp ha. Bây giờ mình vớt bò ra, vào đây mình để vào đây. Cái giò heo này mình trụng nó đi không mà để nó cho nó sạch, mà lát mình luộc cái giò cho nó trong, cái nước nó trong với là nó không có bị hôi heo. Rồi mình bật bếp lên. Rồi nồi đã khô thì mình cho dầu vô ha. Mình cho dầu hơi nhiều tí xíu. Lát nữa mình làm sa tế vào đây rồi mình múc ra bớt luôn. Mình cho đũa mà thấy dầu nó lăn tăn rồi bắt đầu mình cho hành vô ha. Hành nghe hơi thơm rồi là mình cho tỏi vô. Kế tiếp mình cho chén sả băm vào. Khi mà sả nó vàng rồi á, bắt đầu mình múc ra một ít. Cái này là ớt bột, mình đổ vào đây, mình làm sa tế. Bắt đầu mình cho nước vô. Nhà mình ăn 4 người, mình nấu, mình cho vào, mình hầm, mình đổ trước 1,5 lít, 1,5 lít nước nha. Cho thơm vào, cho củ cải thơm, mình cho để nước nó ngọt. Củ cải thì để cho nó trong nước, để mình nấu cái nước bún bò cho nó, nước mình nhìn cho nó trong. Mình cho mấy lát gừng luôn, cho mấy lát hành tây, trước một muỗng cà phê đường. Mình tăng bếp lên nhá. Tí xíu nước mắm, cho giò heo vô. Kế tiếp là mình cho sườn bò vô. Mình cũng cho miếng bắp bò vô luôn ha. Mình nấu cái này mình không có đậy nắp, để lát nó ra bọt rồi mình vớt bọt ha. Nồi giò heo này là mình luộc, mình hầm nó chừng 45 hoặc 50 phút nha mọi người. Đừng hầm nhiều quá là cái giò heo này nó mềm quá, mình ăn cũng ngán. Mình ăn, mình hầm chừng đó là mình cho cái giò heo nó giòn, mình ăn nó sực sực, nó ngon hơn ha.
Mình đổ chừng nửa lít nước lọc ha, bắt đầu mình cho ruốc vô. Giờ mình đánh ra, đánh cho nó tan. Cho nó sôi xong rồi lại bắt xuống. Mình để làm hồi nó lắng, bắt đầu mình mới cho vô nồi bún bò của mình. Nước ruốc của mình nó sôi rồi á, mình tắt bếp đi. Khi nó sôi lăn tăn mà nó lên bọt này thì mình vớt ra ha, vớt cái bọt ra, lấy bọt nó ra này. Bò mình sau 45 phút là bò mình đã mềm rồi ha. Bây giờ mình gắp bò ra. Giò heo nữa, nó vừa tầm luôn, vừa mềm ngon lành. Gắp giò heo ra. Cái sườn bò thì mình vẫn để vào trong, càng mềm nó càng tốt, nó đục cái nước ra nó mới ngọt được. Còn giò heo với bò bắp thì mình gắp ra. Cái nồi này cái nước ruốc nó đã nóng lại rồi, bắt đầu mình vớt, mình lấy cái nước trong đi nhá. Mình quậy cho đều ạ. Bắt đầu mình thử nước nó nha. Mình cho thêm 2 muỗng cà phê đường nữa nhá. Tại trong cái ruốc nó có một tí xíu nữa, ruốc nó hơi mặn rồi, mình nhớ để ý là mình cho vừa xong mình nêm đã. Mình nêm rồi mình thấy nó lạt thì mình cho thêm. Chứ không là cái nước ruốc của nó đã mặn rồi á. Bây giờ cái nồi mình đã sôi, nồi mình đã chín rồi. Bắt đầu mình cho nó xuống, bắt đầu mình cắt thịt bò, rồi mình làm bún, mình cho bún vào tô nhá. Giờ bắt đầu mình cắt bò ha. Cái bò bắp này mình cắt ra, nhìn cái lát nó đẹp không? Nhiều người thì người ta thích bò nạm, nhưng mà bò nạm cắt nó không có đẹp bằng bò bắp nha mọi người. Mình cho mấy miếng bò bắp vô ha, cho miếng giò, xong rồi cho 2 lát chả. Bắt đầu mình chan nước ha, mình cho mấy cái hành này vô ha, lát mình cho ra tô cho nó đẹp ha. Bò chúng ta đã ngon rồi, mình chờ nó sôi lại là mình chan vào tô. Bắt đầu mình đã có một tô bún đẹp ngon quá rồi, bây giờ mình chan nước ha. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món bún bò giò heo rồi nhé cả nhà. Mời mọi người cùng thưởng thức món này nhé.